ruộng sông Cửu Long, cửa phù sa ngày đêm bồi đắp, hình thành quanh ba dải cù lao, cù lao Bảo, cù lao Minh, cù lao An. Con gái Bến Tre không sắc nước hương trời, nhưng nét rực rỡ tựa hoa hồng, thanh tao thuần khiết nhẹ nhàng đậm thắm như hoa mai, hồn hậu dân dạ khéo léo chăm chỉ, mang vẻ đẹp của một sức sống kiên cường, mộc mạc đơn sơ như hoa dừa xứ sở. Bầu sông pha rạch miên, hoa lẻo đẻo theo sông, đôi bóng trăng trên đầu sang pha rạch miêu, qua lẻo đẻo theo sao. Ơi câu hò tình đẹp chiều nao, nói kể cho tôi nghe khi về Bến Tre lần đó. Giờ nhìn chiếc cầu dây văng cao cao, giữa trời mây lộng gió gợi nhớ, gợi thương chuyến phà chiều xưa năm ấy, chở tiếng nội tôi vang dội hỏi thăm đường. Bầu về Ba Tri hay cái mơn sớm đông đường qua, và dập dồn đáp trả sao sông, nơi xứ lạ quê người giữa sông nước mênh mông, sợ lỡ chuyến phà ngang đến qua hỏi dập dồn. Không những dập dồn mà một lúc qua hỏi thêm bốn nơi, tiếc là tất cả bốn nơi không có nơi nào em. Lần đầu về Bến Tre qua chưa có rạch đường đi nước bước. Phía trước bên đó có người rạch đường, sao qua không hỏi? Vì qua thấy bầu có duyên nên qua mới hỏi vậy mà. Còn bây giờ vỡ lẽ ra là em có thấy qua cũng thấy mà.
dội nên qua nói năng lượng thượng à. Giờ làm sao khi thôn xóm đỏ đèn, qua phải kịp về tới Ba Lai. Sao